Chào các bạn, việc lựa chọn một chiếc xe ô tô theo xu hướng gầm cao, đây là xu hướng của không chỉ ở Việt Nam mà còn là thế giới. Thì do chúng ta sử dụng xe thì cái nước ở đô thị càng lúc càng bị dâng lên. Thì các bạn sử dụng chiếc xe sedan nó sẽ gặp những trở ngại trong cái việc di chuyển. Ngoài ra một chiếc sedan thì cái việc mà cái ổ gà hoặc là cái bờ cống hoặc là cái lề nó cao thì các bạn cũng sẽ khó xử lý. Đối với những cái đường chật hẹp thì xu hướng của thế giới không phải chỉ riêng ở Việt Nam là sẽ lựa chọn những xe gầm cao. Thì đối với những chiếc xe gầm cao mà quá to thì các bạn sẽ không đi được trong đô thị. Nhưng những chiếc xe gầm cao nhỏ các bạn sẽ là một lựa chọn sáng giá để các bạn đi trong đô thị. Thì Khanh xin phép giới thiệu cho các bạn đây là chiếc Hyundai Kona sẽ giúp cho các bạn đi trong đô thị gầm cao để các bạn đừng bỏ đi những cái lo lắng về cái việc mà chúng ta lái một chiếc ô tô bị vướng những cái Khanh đang chia sẻ. Đối với Hyundai Kona, lợi thế của nó là cái bán kính quay vòng nhỏ, có nghĩa là khi mà các bạn cua từ một lề này qua lề kia thì cái bán kính quay vòng nó rất là nhỏ, các bạn có thể dễ dàng di chuyển linh hoạt trong thành phố. Ngoài ra thì Hyundai Kona nó còn có gầm cao giúp cho các bạn di chuyển ở những cái cung đường trong đường Hồ Chí Minh nó sẽ linh hoạt hơn rất là nhiều. Cái độ rộng của khoang nội thất thì cũng đủ để cho các bạn đi đường trường, mọi thứ thì nó sẽ nằm ở mức độ vừa phải, chứ nếu mà các bạn muốn đòi hỏi một chiếc xe mà nội thất rộng rãi mà gầm cao nữa thì các bạn sẽ đi trong thành phố nó sẽ không được linh hoạt, vân vân. Thì mọi chi tiết về những cái chia sẻ đó mong quý vị và các bạn liên hệ qua bên Khanh số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ chia sẻ giải đáp từng trường hợp cụ thể để tư vấn cho các bạn lựa chọn một chiếc xe phù hợp. Câu chuyện hôm nay Khanh muốn giới thiệu cho các bạn là mua chiếc xe này với cái chương trình ưu đãi lãi suất là 0.7 và giữ suốt tức là cố định từ 2 năm đến 5 năm dành cho những khách hàng có mức lương chuyển khoản. Chi tiết thì các bạn sẽ coi phía trong cuối video clip với dùm Khanh nha. Khanh sẽ giới thiệu sơ qua những cái trang bị trên chiếc xe này cho các bạn, những bạn nào mà chưa tìm hiểu, những bạn nào chưa biết về chiếc xe Hyundai Kona. Đầu tiên là Hyundai Kona về phần đèn thì sẽ là đèn LED, có nghĩa là nó sẽ có cốt pha là LED luôn. Thì các bạn đi trong đường tối nó sẽ giúp cho các bạn quan sát đường sẽ tốt hơn, bởi vì cái ánh sáng LED đi ban đêm nó rất là bám đường. Xe còn có trang bị cho các bạn chiếc cảm biến góc. Đây là cái chiếc cảm biến góc hai bên, giúp cho các bạn lái chiếc xe nó sẽ tự tin hơn, bởi vì cảm biến góc sẽ giúp cho các bạn lái chiếc xe nó sẽ cua trái hay cua phải. Cho những chiếc xe đầu dài như vậy thì các bạn định hướng được là khoảng cách bao nhiêu là vừa đủ, là chúng ta sẽ không bị trầy những cái mép, rất là hay luôn các bạn. Về phần bánh xe thì xe sẽ được trang bị là bộ mâm 18 inch và có cảm biến áp suất lớp. Cảm biến áp suất lớp thì nó sẽ khác với cảnh báo áp suất lớp. Cảm biến thì các bạn biết được là ở trong này nó bao nhiêu áp suất, còn cảnh báo thì khi nào nó xẹp nó mới báo. Khác hoàn toàn luôn nha các bạn. Một số xe thì công bố là có cảnh báo áp suất lớp thì nó sẽ không báo giống như cảm biến áp suất lớp đâu. Về phần gương hậu, chiếc gương hậu của Hyundai Kona có trang bị cho các bạn gập điện, chỉnh điện, tích hợp đèn bảo rẽ. Và có một cái rất là hay, đó là có sấy gương cho các bạn. Sấy gương có nghĩa là khi mà các bạn đi trời mưa thì nó sẽ là sấy lên cái phần kính này, nó sẽ trong, giúp cho cái phần kính này nó không bị động xương. Các bạn quan sát nó sẽ an toàn hơn rất là nhiều. Nhắc về tính năng an toàn thì trên đây nó còn có chức năng cho các bạn, đó là cảnh báo điểm mù. Đây Khanh sẽ bật cho các bạn biết là hệ thống cảnh báo điểm mù trên gương nó hoạt động như thế nào. Đây là hệ thống cảnh báo điểm mù. Đối với hệ thống cảnh báo điểm mù sẽ giúp cho các bạn khi mà lái chiếc xe, có những chiếc xe chạy song song mà cái phần gương của các bạn không thấy thì nó sẽ phát ra tín hiệu đèn, giúp cho các bạn quan sát và nhận biết được trước khi chúng ta quẹo. Ngoài ra thì nó còn có hệ thống cảnh báo cắt ngang, giúp cho các bạn lái chiếc xe từ trong nhà ra mà bị hai bức tường che, chúng ta còn biết được người đi tới hoặc là xe máy đi tới, các bạn sẽ dừng lại đợi cho người ta đi qua. Về phần đuôi xe thì nó sẽ là cụm đèn LED cho phiên bản turbo. Đây là xe cao nhất rồi thì nó sẽ có đèn LED. Về tiêu hao nhiên liệu thì xe đi đường trường nó khoảng 5,5 lít, đi đường thành phố thì nó khoảng 9 lít về tiêu hao nhiên liệu. Xe có cho các bạn là chiếc camera rear, cảm biến rear. Và
Camera rear của Hyundai thì sẽ xoay theo góc lái, các bạn đánh lái qua trái nó sẽ xoay qua trái, các bạn đánh lái qua phải nó sẽ xoay qua phải, rất là tiện trong quá trình các bạn sử dụng ô tô. Về phần ghế thì nội thất ở trong á, nó chỉ có một màu thôi các bạn, đó là ghế da, và ghế da là màu đen. Những anh chị nào có nhu cầu màu kem thì chúng ta chỉ việc bắt buộc là phải bọc lại ghế thôi, chứ không có cái tùy chọn là đặt màu kem. Về phần mui xe thì sẽ có 3 ga mui và cửa sổ trời cho các bạn, 3 ga mui và cửa sổ trời cho phiên bản turbo này. Chúng ta sẽ xem sơ qua về phần nội thất ở phía trong. Đối với phần nội thất ở phía trong, xe sẽ có cho các bạn là cái bản đồ dẫn đường và có cảnh báo tốc độ khi chạy, có Android Auto, có Apple CarPlay. Về phần điều hòa thì đây là điều hòa tự động, có sẵn cho các bạn chiếc sạc không dây chuẩn QI. Xe thì được trang bị là nút khởi động, nút bấm Start Stop rồi. Về phần gạt mưa thì xe sẽ được trang bị là gạt mưa tự động. Đây là gạt mưa tự động giúp cho các bạn lái một chiếc xe ô tô sẽ rất là tiện. Về phần đèn thì xe sẽ có cho các bạn là chiếc đèn tự động luôn. Khi mà chúng ta vào tối tự động nó bật, khi ra sáng tự động nó tắt. Về ga tự động Cruise Control thì có sẵn luôn cho các bạn, nhưng xe sẽ thiếu đi của các bạn là cái lẫy số vô lăng. Thì khi mà lẫy số vô lăng các bạn có nhu cầu thì bên Khanh hoàn toàn có thể nâng cấp được cho các bạn nếu các bạn có nhu cầu sử dụng lẫy số vô lăng. Về chiếc gương trong xe thì đây là chiếc gương hậu tự động chống chói, chúng ta sẽ không bị chói mắt. Đối với hộp số và động cơ thì đây là động cơ tăng áp, thành ra có công suất rất là lớn, 170 mấy mã lực luôn đó các bạn. Về hộp số thì đây là hộp số tự động 7 cấp liên hợp kép và có 3 chế độ lái giúp cho các bạn lái chiếc xe là Eco, Sport và Comfort. Có hỗ trợ cho các bạn xuống dốc. Một cái chức năng rất là hay nữa trên chiếc xe mà Khanh nghĩ là các bạn rất là thích, đó là chức năng đề nổ từ xa. Thì nếu mà các bạn mua xe tại chỗ Khanh, các bạn thích có nhu cầu về chức năng đề nổ từ xa, bên Khanh hoàn toàn có thể cung cấp được cho các bạn trên chiếc ô tô này. Đề nổ từ xa tức là các bạn đậu dưới trời nắng, chúng ta sẽ bấm đề máy lên. Thì đề máy lên là nó chỉ kích hoạt cái phần máy lạnh thôi. Chủ yếu mục đích đề máy là kích hoạt máy lạnh để cho các bạn vào trong xe nó sẽ lạnh. Và chúng ta chỉ việc là vào trong xe bấm nút Start Stop lên, kéo cần số về D là chúng ta chạy thôi, như thao tác như bình thường, không bị mất đi cái sự mất an toàn khi mà các bạn nói là chiếc xe đang nổ máy người ta vào ăn trộm rồi sao. Chắc chắn là không bị nha các bạn. Rồi bây giờ câu chuyện chính của Khanh với các bạn là giới thiệu cho các bạn cái gói lãi suất 0.7 và giữ suốt thời gian vay như thế nào. Mời các bạn ra phía trước đầu xe. Gói lãi suất 0.7% một tháng, giữ suốt cho các bạn từ 2 năm cho đến 5 năm. Thì nó sẽ có một số điều kiện. Điều kiện đầu tiên, bạn là người thu nhập bằng lương và bắt buộc phải chuyển khoản qua ngân hàng. Còn nếu mà các bạn làm nghề tự do thì Khanh xin phép là có một cái gói lãi suất khác để hỗ trợ cho các bạn, chứ gói lãi suất 0.7 giữ suốt này không áp dụng cho khách hàng làm nghề tự do. Một cái nữa là nếu bạn là người có doanh nghiệp riêng nhưng không mua xe đứng tên doanh nghiệp mà đứng tên cá nhân lấy nguồn thu từ doanh nghiệp, bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ cho các bạn gói lãi suất này. Bạn là một người mua xe nhưng đứng tên doanh nghiệp thì Khanh vẫn có thể hỗ trợ cho các bạn lãi suất này với điều kiện doanh nghiệp của các bạn thành lập trên 2 năm và có báo cáo lời. Mọi chi tiết về cái điều kiện để vay được cái gói 0.7 giữ suốt từ 2 năm đến 5 năm nhờ các bạn chia sẻ với bên Khanh qua số điện thoại 0788 555 444. Bên Khanh sẽ chia sẻ và giải đáp từng trường hợp cụ thể. Còn về giá xe, đây là chiếc xe Hyundai Kona giá turbo giá 750 triệu để các bạn lăn bánh được, đủ phí và thuế là 790 triệu, tức là chúng ta sẽ cần 40 triệu để các bạn lăn bánh. Còn về số tiền tiêu chuẩn để các bạn đem xe về cho thuế trước bạ giảm 50% cho cái gói vay của Khanh thì các bạn chuẩn bị trước giùm Khanh là 205 triệu là tổng tiền để các bạn đem xe về. Phần còn lại thì các bạn sẽ được vay vốn và được trả góp qua ngân hàng, dao động từ 3 năm đến 10 năm cho những gói bình thường, và gói vay giữ cố định thì nó sẽ dao động từ 2 năm cho tới 6 năm tùy theo nhu cầu của quý vị và các bạn. Mọi chi tiết thì bên Khanh nhờ các bạn liên hệ qua số điện thoại 0788 3 số 5 3 số 4. Bên Khanh sẽ giải đáp rõ ràng và tường tận hơn.
trong video clip thì nó chỉ giới hạn về thời gian, thành ra là Khanh không chia sẻ rõ từng cụ thể từng điều kiện của mỗi bạn được. Những anh chị mà có một nguồn thu tốt nhưng không có khả năng chứng minh thu nhập thì chúng ta không lẽ không mua xe được Bên Khanh vẫn có thể hỗ trợ bằng những cái gói vay và những cái chương trình khác để hỗ trợ cho quý vị và các bạn mua xe về. Những anh chị đã vay rồi muốn mua vay nữa thì bên Khanh vẫn hỗ trợ được luôn. Lưu ý giùm Khanh vấn đề nợ nhóm, tất cả tổ chức tài chính đều không tài trợ cho nợ nhóm, thành ra các bạn lưu ý chúng ta phải dùng một người khác đứng tên, hoặc là trong quá trình trả nợ thì các bạn lưu ý không trả quá hạn. Về cái chương trình mua xe thì các bạn sẽ được ưu đãi là lãi suất rồi. Các bạn còn được những cái trang bị, Khanh ví dụ giống như lên kính khi các bạn lắp cửa lại, lên 4 cánh kính cửa. Các bạn có thể là nâng cấp đề nổ từ xa, các bạn có nâng cấp lại số vô lăng, các bạn có thể nâng cấp là phim cách nhiệt, phủ gầm vân vân. Những cái chia sẻ của Khanh phụ thuộc vào các bạn. Các bạn cảm thấy yêu thích món nào thì chúng ta sẽ cân đối và chúng ta tùy chọn. Thì bên Khanh sẽ hỗ trợ cho các bạn theo từng nhu cầu của mỗi bạn. Mong rằng qua video clip này bên Khanh chia sẻ các bạn cảm thấy hữu ích. Nếu các bạn cảm thấy hữu ích, nhờ các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn dấu chuông để nhận những video mới nhất. Dạ xin chào và xin hẹn gặp lại.